Zippo Tính Ngôn ở thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa. Chào tất cả các anh em gần xa nha. Thì hình thức giao dịch thì bên em như cũ, chuyển khoản full em bao ship, ship code cọc 100k và không bao ship nha anh em. Nay lên trưa nay em lên đồ cho anh em nha. Đồ mã số 1 nè, một cây slim nha anh em. Slim này được khách ăn mòn đổ sơn, chủ đề về xe tải nha, một xe về tải, một đáy 19 mấy đây, 1972 nha anh em, một ngược luôn nha, sản xuất 1972, hai gạch đứng nè. Cái này nguyên zin chưa qua sửa chữa nha anh em. Đó, hình thức còn đẹp nha. Bánh xe rất là bén nha. Cây này rồi đó, nguyên zin, ruột một mặt chữ nha. Cái này là xài bất dây đồng nha anh em, bắt bọt nó hết rồi, thay vào bất dây đồng nha. Giao lưu với anh em mềm thôi. 400 đi, 400 nha. Cây slim đẹp 400, mã số 1. Mã số 2 lên cho anh em một cây ráp, một cái đồng xả mạ bạc nha anh em. Đây chủ đề khắc ăn mòn rót. Đây nó có khắc silver nè, một cây bọc bạc dày mà nó phai nhiều quá cho nên tẩy bỏ đi rồi nha anh em. Emblem zin nha. Dòng emblem này là emblem bạc khói ấy. Một đáy 15 la mã, sản xuất 1999 nha. Cái này cũng có số limited nha anh em. 1198 nha. 1198, số limited đẹp. 1198. Đó, hình thức cây này cũng còn được nha anh em. Bao anh em mồi thuốc tốt nha. Bánh xe bán luôn. Đó, ruột 15 la mã trùng luôn nè. Ruột trùng bánh bán. Đó, nguyên zin luôn. Rồi giao lưu rẻ luôn. 550 thôi. Đó, bèo béo cho anh em mồi thuốc. Đó, 550 nha. Mã số 2 550. Mã số 3 lên cho anh em một cây số nha. Cái này mạ platinum, anh em hay gọi là 7 màu á, Zippo 7 màu, được khắc zin hãng nha. Cái này khắc laser, chủ đề về tình yêu nè. Một đáy 2019 nha anh em, một cây 2019, đẹp long lanh, đẹp nha anh em, không cắn mốc luôn, trầy xước cũng ít luôn. Hình thức cây này live new nha, âm thanh ok nè. Bánh xe bán. Đó, hình thức cây này là live new nha anh em. Ruột 19 trùng 5 nè. Đó, vỏ ruột trùng 5. Bánh xe bán nguyên zin, đã canh chỉnh âm thanh rồi. Giao lưu với anh em 400. Mã số 3 400. 400 nha anh em. Mã số 4 lên cho anh em một cây đồng tẩy rơm, đồng khối tẩy rơm, một đáy 12 la mã 1996 nha. Dòng đáy lồi. Cây này cũng nguyên zin luôn nha, chỉ tẩy lớp mạ rơm. Đó, anh em về xài vài bữa lên nước là cái vết này nó hết thấy à. Mấy vết xước nhẹ nhẹ này nè, mấy anh em về xài vài hôm là nó hết thấy xước nha anh em, bao luôn á. Rồi âm thanh ok luôn, bánh xe bán, ruột 12 la mã trùng. Đó, nguyên zin. Rồi giao lưu với mấy anh em 550 luôn. Mã số 4 550. Rồi mã số 5 lên cho anh em một cây mạ niken, khắc ăn mòn, chủ đề FeOH như nè, một công thức hóa học hay gì đó, giống công thức hóa học. Một đáy 14 la mã 1998 nha. Cái này cũng đẹp long lanh luôn nha anh em.
không cấn móp như có xíu ở đây. Cấn kim nè, cấn đầu miếng ở đâu rồi, mới thấy cấn đâu nữa rồi. Đây cấn kim nhạy xìu nha anh em, nhìn kỹ lắm mới thấy. Bánh xe bén như pháo bông luôn. Ruột trùng nè, ruột đẹp luôn nha anh em, ruột 14 là mã trùng 5, ruột còn đẹp luôn. Bánh xe bén ngon lành nha. Mã này em giao lưu với mấy anh em 600 nha. Mã số 5 600. Mã số 6 lên cho anh em một cây mạ bạc nha, một cái đời số mạ bạc đẹp long lanh luôn, đời 04 đó, mạ bạc đẹp nha anh em. Mới vừa tẩy keo 2K, nãy nó còn keo lem nhem quá, tẩy lớp keo 2K rồi nha anh em, lớp keo bảo vệ. Cây bạc trắng tinh đó, trắng tinh tôm. Bánh xe bén nè đó, bên trong nó còn trắng. Cây này độ mới rất cao nha anh em. Rồi ruột 04 trùng luôn, vỏ ruột trùng, bánh xe bén nguyên zin luôn. Giao lưu với anh em 400 luôn nha đó, 400. Rồi anh em nào chốt được gì thì các bạn dạng con giùm em nha. Cảm ơn tất cả các anh em đã xem ạ.